Chào mừng các bạn đã đến với kênh của Bích Huệ, nhấn đăng ký để được nhận món ăn mỗi tuần nhé. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn món bánh kép của Pháp với vị thơm của bơ sữa, vị ngọt khó cưỡng của sô-cô-la. Chúng ta hãy cùng vào bếp nhé. Sữa tươi không đường 1/2 lít, bột mì 200g, trứng gà 3 quả, đường 50g, bơ 50g đun sẩy, dầu ăn và một ít vali. Sau khi chuẩn bị xong, chúng ta bắt đầu làm nhé. Đầu tiên chúng ta cho đường vào này. Sau đó chúng ta cho trứng gà này, đập trứng gà này. Sau khi đập trứng gà xong thì chúng ta dùng phới đánh cho đều. Đánh đều lên cho trứng với đường, cho đường nó tan ra nhé, là được. Chúng ta cứ đánh đều tay cho trứng và đường nó quyện vào nhau. Trứng với đường quyện vào nhau và đường nó tan nhé. Đấy, các bạn nhìn tan thế là được nhá. Chúng nó tiếp đó chúng ta cho bột mì nhé. Cho bột mì vào, chúng ta tiếp tục đánh cho nó đều lên. Đều làm sao cho bột mì với trứng, đường nó quyện vào nhau. Đó. Chúng ta đánh đều. Đấy, cho nó quyện hết vào nhau nhá. Đấy, khi quyện vào nhau rồi thì chúng ta cho bơ nhé. Cho bơ vào, chúng ta tiếp tục đánh đều. Phần này chúng ta lên đánh kỹ hơn tí nhé. Đánh cho khi nào bơ nó quyện nhuyễn hẳn vào trong bột mì để cho chúng ta cho sữa nó sẽ không bị vón nhé. Phần này đánh kỹ nhé. Đấy. Các bạn càng đánh kỹ phần này thì nó sẽ càng không bị vón. Đấy, các bạn nhìn nhá. Đấy, được rồi nhá. Mượt nhá. Đó. Sau đó chúng ta cho sữa nhá. Rồi chúng ta lại khuấy đều lên. Khuấy nhẹ tay không nó bắn nhá. Khuấy đều cho nó tan hết sữa và trứng vào với nhau nhá. Đấy, tan hết bột mì. Đó. Đó, chúng ta nhìn nhé, nó tan hết rồi nha. Thì chúng ta bắt đầu đấy, cho vali này. Đó. Đấy, sau khi cho vali chúng ta khoáng đều lên một lần nữa. Rồi, bây giờ là chúng ta đã đánh xong kẹp nhá. Đánh xong bạt kẹp và chúng ta chuyển sang tráng kẹp nhé. Khi tráng kẹp các bạn bật bếp lên để cho chảo nóng. Chờ cho chảo nó nóng lên thì các bạn dùng cái chổi các bạn láng một lượt mỡ mỏng vào chảo. Đấy. Đấy, nhớ là láng thật đều mặt, thật nhanh tay. Chúng ta làm chỉ cần đun nhỏ lửa thôi, vừa phải, đun lửa vừa phải, không cần to lửa. Đấy, các bạn nhìn cái kẹp rất là đẹp, rất là vàng nhá. Đấy.
Khi nào cái mép này nó hơi có độ xém xém vàng vàng, nghĩa là dưới nó cũng sẽ vàng. Chúng ta cũng đợi độ 1 phút, hơn phút thì đấy là dưới là nó sẽ được, nó sẽ chín. Đó, các bạn nhìn xem nhé, mình đã làm xong, kẹp rất vàng và rất là đẹp nhé. Các bạn nhìn thấy nào? Đó. Bánh rất vừa, chín tới, mùi rất thơm, vàng đều, nhìn mềm mượt, thật là hấp dẫn. Khi dán kẹp xong nhé, các bạn ăn ấy thì các bạn rất là nhiều vị. Các bạn có thể ăn kèm với cả sô cô la, mứt cam hoặc mứt dâu, hoặc đường, hoặc các loại hoa quả, hoặc kem ăn lê, kem đá, tùy thích của các bạn nhé. Nhưng hôm nay tôi ví dụ đây để làm quấn cho các bạn xem món sô cô la nhé, kẹp sô cô la. Đó, các bạn để vào cái đĩa mứt cam này, các bạn phiền mỏng thì nó ngọt quá các bạn còn ăn, họ cũng tùy theo thôi. Các bạn thích ăn ngọt thì các bạn cho nhiều, mà các bạn ăn vừa phải thì cho vừa phải. Đó. Đấy, chúng ta dàn đều rồi. Ngọt. Giờ chúng ta cho thêm một mứt dâu nữa nha. Ăn kẹp này, bánh kẹp này này, các bạn có thể ăn kèm rất nhiều thứ như tôi đã nói rồi nhé. Ai thích ăn sở thích, các bạn thích ăn gì thì các bạn cho cái đấy vào. Với cả đấy, chứ còn cái loại mứt nữa. Nói chung là mỗi vị nó có một cái ngon riêng. Đó. Giờ chúng ta có thể cảm quan bánh kẹp mềm, thơm mùi sữa, ngậy của bơ và trứng, ngọt dịu của sô cô la. Tôi đã hướng dẫn các bạn xong món bánh kẹp. Các bạn xem nhớ cho tôi một đăng ký, một chia sẻ, một like ủng hộ tôi nhé. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.